Bột siro, trời ơi, phân này phân độc mà bột siro vô chứ nó không đẹp đâu các bạn nhé. Cho mình xem. Ok, đây, đó, mình đã bỏ bột siro vô rất là lấp lánh rồi, mình mix ra chắc nó không đẹp. Bạn nào muốn collab với mình nhớ comment bên dưới và đăng video tag mình là nhé. Thế là hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những video sau.